chương trình Đàm đạo lịch sử, một chương trình chuyên nói về lịch sử được phát vào lúc 21 giờ mỗi tối chủ nhật hàng tuần trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ. Trong cuộc khảo sát sau cuộc chiến với các sĩ quan Hoa Kỳ từng phục vụ trong chiến tranh tại Việt Nam, 44% đánh giá quân giải phóng miền Nam Việt Nam là thiện chiến và gan góc. Một sĩ quan đã nhận xét lính Mỹ có khuynh hướng đánh giá thấp đối thủ, trong thực tế họ là địch thủ giỏi nhất mà quân đội Mỹ đã từng phải đối mặt trong lịch sử. Cùng với đó thì tướng Lindsey Graham là một nhà sử học của Mỹ đã có nhiều năm công tác tại Việt Nam. Ông đã từng nhận xét rằng miền Trung Việt Nam là nơi những đội quân tinh nhuệ nhất của quân đội Mỹ phải đối đầu với quân chính quy từ miền Bắc Việt Nam. Một trung sĩ lính thủy đánh bộ sau một trận đánh đã bất ngờ nói với tôi rằng: "Thưa ngài, lính Bắc Việt Nam đánh giỏi như chúng ta vậy." Nên biết rằng lính thủy đánh bộ Mỹ là những chiến binh ưu tú nhất được chọn từ bộ binh sang. Đây có thể nói là những bằng chứng xác đáng nhất cho thấy sự lì lợm và ý chí cũng như sự thông minh của bộ đội Việt Nam. Như trong số trước có nói về Củ Chi, chúng ta cũng đã mường tượng được một phần nào về điều đó. Nhiều người đã thắc mắc rằng vậy mình đào địa đạo Củ Chi từ khi nào? Ai là người đã thiết kế ra nó? Đào hầm xong thì đất cát giấu vào đâu để không bị phát hiện? Câu trả lời là chả có kiến trúc sư nào thiết kế ở đây cả. Đó là công trình của người dân Củ Chi vẽ ra. Đây là công trình mà những kiến trúc sư hàng đầu thế giới khi biết tới cũng đều phải bái phục. Công trình được làm suốt từ năm 1948 để chống Pháp. Giới lãnh đạo Pháp ngày đó đã lập luận rằng Việt Minh tuổi Di có thể chống chọi lại với một đội quân phương Tây hiện đại và đông đảo hơn được. Ngày đó Pháp nghĩ chơi theo kiểu đánh thật nhiều chiến dịch lớn thì Việt Minh có sống cũng thành tật. Thế nhưng khi bắt tay vào triển khai thì mới có thể hiểu được đó là một sai lầm. Với chiến thuật đánh du kích, mình đã chủ động tất cả mọi thứ, bắt Pháp phải đánh theo lối đánh của mình, khiến nó càng ngày càng cảm thấy khó nhai. Đánh nhau một thời gian thì Pháp mới nhận ra rằng đối phương không bao giờ mặc đồng phục, tham gia chiến đấu ở mọi độ tuổi và giới tính. Cái khó khăn lớn nhất của quân Pháp đó là nhận diện xem đâu là bạn, đâu là thù. Một cuộc chiến tranh toàn dân mà Việt Nam triển khai đã khiến cho lính Pháp và sau này là lính Mỹ không biết đường nào mà lần. Lúc đầu thì mình đào các hầm nhỏ lẻ với mục đích chủ yếu là để phòng thủ, miễn sao là chui xuống lòng đất để trốn được là được. Thế nhưng sau này mình mới nhận ra rằng hầm nào cũng có thể dùng để tấn công, vì việc đào hầm giúp mình tiến sát vào nách kẻ thù và ra những đòn rất hiểm khiến nó bất ngờ. Kể từ đó trở đi, mình mới nghĩ ra cách kết nối các hầm lại với nhau. Càng đánh mình càng mở rộng ra. Về sau địa đạo nó rộng tới 16.000 hecta, tương đương với diện tích của 9 quận Hà Nội. Nó lớn tới mức người ta đã phải đặt biển chỉ đường ở một vài nơi để người mới đến khỏi bị lạc. Củ Chi là một nơi rất đặc biệt. Đất ở đó là đất thùng tổ ong, kết cấu cực kỳ chắc, rất thích hợp cho việc làm hầm. Muốn tìm thấy được nước ngầm ở đó thì phải đào xuống đến độ sâu khoảng 25 đến 30 mét mới có thể thấy được. Việc đào hầm Củ Chi ngày đó rất vất vả. Vào mùa nắng đất cứng, phải mất một ngày mới có thể đào được một đoạn địa đạo dài 6 mét. Vào mùa mưa đất mềm thì có thể đào nhanh hơn gấp đôi. Có sức để đào hầm là một chuyện, thế nhưng khốn nạn một cái là đào xong thì đất vất đi đâu, đó mới là điều quan trọng. Để địch nó phát hiện ra, nó can quét cho thì coi như xong. Lúc này thì người dân ở đây đã nghĩ ra cách gánh đất đổ xuống sông quanh đó hoặc là rải khắp rừng. Nhiều nơi thì đổ ra đồng hoặc đổ vào lấp các hố bom, coi như là cách lấy mỡ địch gián địch. Mỹ càng ném bom phá mình nhiều thì mình lại càng có nhiều hố để đổ đất xuống đấy, càng tiện cho việc ngụy trang để đào hầm. Ở trong số trước chúng ta đã thấy Mỹ luôn tìm mọi cách để phá địa đạo của mình. Nó dùng hơi cay, dùng cả nước bơm vào hầm, rồi còn dùng cả loa đứng ngoài kêu gọi mình đầu hàng. Thế nhưng đều không ăn thua. Có thể nhiều bạn sẽ đặt ra câu hỏi rằng vậy tại sao Mỹ nó không dùng bom? Bom ném kiểu gì mình chả chết. Thế nhưng tất cả những suy nghĩ đó nó chỉ là lý thuyết mà thôi. Mỹ ngày đó nó còn chơi hẳn một loại bom nặng tới tầm 200 đến 300 kg để ném xuống. Sức tàn phá của nó kinh khủng hơn mình nghĩ nhiều. Thế nhưng rồi nó cũng không thể phá được địa đạo. Đơn giản bởi mình luôn biết trước được các thời điểm mà nó ném bom xuống để né. Bom thả xuống nếu có sập thì cũng chỉ sập được một đoạn rất nhỏ trong cả 100 km địa đạo. Vậy làm cách nào để có thể biết được thời điểm mà nó ném bom? Về việc này thì đội trinh sát của ta sẽ đưa thông tin về. Cứ khi nào máy bay được tập hợp trên phi trường chuẩn bị cất cánh là chắc chắn nó sẽ chuẩn bị ném bom. Hoặc một cách đơn giản khác, đó là đội Việt Nam Cộng Hòa đột ngột rút khỏi một khu vực nào đó thì nơi đó sẽ là nơi có bom rơi. Có được những thông tin đó giúp ta giảm thiểu được tổn thất đi rất nhiều. Còn một kinh nghiệm nữa cũng được xếp vào hàng kinh điển của bộ đội mình, đó là niềm tin vào việc bom không bao giờ thả vào một nơi 2 lần. Mỗi một chiếc máy bay B-52 khi đi qua thường để lại một dải các hố bom dai dằng dặc
vài phút sau sẽ có một chiếc máy bay nữa bay tới. Thế nhưng để quả bom sau rơi đúng ngay vào cái hố mà quả bom trước đã để lại, đó là một điều cực khó. Chính vì thế mà giữa các đợt ném bom, mình sẽ xem hố bom trước được tạo nên ở đâu. Nếu hố bom nằm ngay trên một đoạn hầm nhưng không khiến hầm sập thì mình sẽ chui thẳng vào nấp trong đoạn hầm vừa bị trúng bom đó. Đây là một kinh nghiệm cực kỳ hay, khiến cho các phi công Mỹ phải luyện cả đời chưa chắc đã có thể làm được. Đó là thả hai quả bom làm sao để hai quả bom đó rơi cùng một vị trí. Ném bom kiểu đó cảm thấy không hiệu quả nhiều, quân Mỹ lại chế ra thêm một loại bom mới, sát thương lớn hơn gấp vạn lần. Bom này không nổ trên mặt đất mà nó chui sâu xuống lòng đất, rồi thiết bị hẹn giờ bên trong mới kích nổ. Độ sâu khi cắm xuống đất thì còn tùy vào địa hình và loại đất. Máy bay F-5 của địch cứ bổ nhào một phát để cho trái bom rơi ra theo một góc phù hợp, khoan sâu xuống đất. Đây là một kiểu đánh rất hiểm, sát thương cực cao, thế nhưng nó đòi hỏi phi công phải có một kỹ thuật cực kỳ tốt. Biết được kiểu đánh này của nó, bộ đội ta đã nghĩ ra cách đối phó. Đó là cứ đợi khi nào nó bổ nhào xuống đến gần mình thì mình dùng súng tiểu liên và súng máy để bắn lên. Không dụng máy bay thì mình chết, còn dụng máy bay thì cả đội lại có xoong nồi bát đũa mới để dùng. Năm 1969, một chiếc máy bay F-5 thả quả bom duy nhất trúng địa đạo đã giết chết 40 người. Đây là con số có thể cho ta thấy được sức tàn phá của bom Mỹ lớn như thế nào. Thiệt hại nhiều như thế, thế nhưng với kiểu tấn công này thì mình chỉ có cách duy nhất là cách đó để khắc chế. Cả hai bên đều thiệt hại, thế nhưng Mỹ không thể ly đòn bằng bộ đội mình được. Chính vì thế mà rồi nó cũng đành phải chịu thua. Ném bom cảm thấy không ổn, Mỹ lại chuyển sang phương án lấy xe ủi để xới tung đất Củ Chi lên. Chiến dịch lần này được nó lấy tên là Sedaphone, có nghĩa là bóc vỏ cháy đất. Chẳng biết địa đạo được nằm chính xác ở đâu, chính vì thế mà Mỹ đã chơi bài lấy thịt đẻ người. Thường là 12 chiếc xe, mỗi chiếc nặng 60 tấn được dàn hàng ngang để cày xới đất ở Củ Chi lên, thọc sâu xuống rồi đưa mìn vào đánh. Kiểu đánh mới này rất nguy hiểm đối với bộ đội của mình. Thế nhưng cũng may là sau chiến dịch cái bẫy trước đó, mình đã cẩn thận gia cố, đào hầm sâu hơn, thế nên cũng đỡ thiệt hại đi được phần nào. Tất nhiên nó chỉ là đỡ đi thôi, chứ còn thiệt hại với mình vẫn là rất lớn. Chính vì lý do đó mà mình đã phải nghĩ ra cách để khắc chế được biệt đội này, chứ cứ đứng im cho nó nhét bom vào mồm thì không biết bao nhiêu cho nó đủ. Ngày đó, mình đã cài tình báo vào bên trong hàng ngũ của quân đội Mỹ từ trước để lấy được thông tin của nó. Cứ thấy xe ủi được huy động trong căn cứ quân sự là mình sẽ tìm hiểu xem lịch làm việc của bọn nó như thế nào, thời gian địa điểm ra làm sao để còn biết mà né. Chính vì thế mà thiệt hại cũng đỡ đi được phần nào. Ngoài xe ủi ra thì xe tăng cũng là thứ mà lính Mỹ sử dụng thường xuyên để đánh địa đạo, khiến mình cực kỳ khó chịu. Xe tăng không chỉ là loại tăng bình thường mà nó còn chơi cả loại xe tăng lội nước. Trên cạn cũng chơi được mà dưới nước cũng ok, khiến bộ đội và người dân Củ Chi không tài nào mà sống yên ổn dưới các hầm được. Ngày đó ở Củ Chi có ông Tô Hoài Đức, một người mà kiến thức chỉ dừng ở mức biết đọc biết viết, có chút kiến thức về nghề thợ máy ô tô chứ chẳng được học qua trường lớp nào về bom mìn. Thế nhưng chính ông đã là người chế tạo ra mìn gạt để bẫy xe tăng, khiến cho bọn Mỹ phải khóc thét khi đánh nhau với mình ở Củ Chi. Lúc đầu ông mượn cán bộ quân giới 2 quả mìn cán của Liên Xô về để tìm hiểu, sau đó mang đi đánh thử xe tăng luôn. Thế nhưng khổ một cái là loại mìn này xe tăng phải cán trực tiếp lên thì nó mới nổ, chứ bom mà nằm giữa hai bánh xe thì chả xi nhê gì cả. Điều này khiến ông lại phải nghiên cứu thêm một bước nữa, đó là lấy thuốc từ những trái đạn, những quả bom chưa nổ ra để nhồi vào làm mìn, chế thêm bộ điểm hỏa gắn vào và chừa một lỗ nhỏ để cắm què dài. Lúc xe tăng đi qua, gạt nhẹ vào cái què đấy là nổ vang trời, không cần phải đè hẳn lên. Theo như thống kê thì nhờ vào sáng kiến của ông Tô Hoài Đức mà gần 5.000 xe tăng Mỹ đã bị phá hủy ở đất Củ Chi, hầu hết là đều do mìn gạt của ông chế tạo. Điều này đã khiến cho rất nhiều các nhà báo nước ngoài sau chiến tranh đã lũ lượt tìm đến phỏng vấn ông Đức, vì họ cảm thấy rất tò mò và cực kỳ khó tin, bởi đối với họ, một người được học hành đầy đủ, bằng cấp đầy mình còn chả nghĩ ra được. Vậy thì tại sao một thanh niên nông thôn trình độ văn hóa chỉ dừng lại ở mức biết đọc biết viết mà lại có thể chế tạo, cải tiến vũ khí chiến đấu có tính sát thương cao đến như vậy? Một nhà báo chiến trường của Úc tên Buset đang tác nghiệp tại Việt Nam đã tìm đến ông Đức để phỏng vấn. Ông ta hỏi, khi chưa biết đó là bom gì, sự nguy hiểm đã được cảnh báo trước, sao anh còn dám liều mình như vậy? Ông Đức trả lời nhà báo rằng người lính ra chiến trường thì một viên đạn nhỏ xíu trúng phải anh ta cũng chết, mà quả bom to lớn bao nhiêu nó nổ anh ta cũng chết. Giá trị của cái chết là như nhau, đừng thấy nó lớn quá mà lo ngại. Nghe ông Đức trả lời như vậy, nhà báo Buset cảm thấy quá bất ngờ, đưa ngón tay cái lên gật đầu lia lịa, tâm phục khẩu phục. Đối với người Việt mình thì những người như ông Đức chả có gì là khó hiểu. Thế nhưng
nhưng với người nước ngoài thì đúng là chả thể nào có thể giải thích nổi. Bởi người Việt không được học hành là một chuyện, thế xong lại còn chả bao giờ có điều kiện được tiếp cận đến các vũ khí hiện đại. Đến nhìn thôi, còn chả bao giờ được nhìn, thì thử hỏi làm sao có thể biết mà chế ra những thứ đánh lại nó. Theo như lời kể của nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt, vị lãnh đạo cấp cao ở chiến trường Củ Chi ngày đó kể lại, thì bộ đội mình ngày đó nhìn thấy xe tăng lội nước của Mỹ chả khác gì sinh vật lạ. Lúc đầu thì nghe thấy tiếng ù ù rền rền lạ thường từ xa vẳng lại, nghe như kiểu tiếng sấm nhưng nó âm từ dưới lòng đất. Một lúc sau lại thấy hiện ra những chiếc xe lạ hoắc dàn hàng ngang tiến tới. Bộ đội mình ngày đó có rõ nó là xe gì đâu, ý ới gọi nhau ra bờ sông để xem, chỉ trò bình luận các kiểu xem nó là cái giống xe gì. Lúc đầu kéo nhau ra đứng ở bờ sông, mình nghĩ rằng nó ở bên kia, nó cách mình nguyên một con sông thì làm sao mà sang chỗ mình được. Thế nên cả đội đứng chém gió điên đảo. Thế nhưng không ngờ mấy con xe đó nó lao thẳng xuống sông rồi lội nước băng qua chỗ mình thật. Cả đội nhà mình há hốc bắt lên, chạy thục mạng vào địa đạo để trốn. Mãi về sau mình mới biết nó là con xe thiết giáp M113. Loại này có thể vừa lội nước và vừa bắn được. Lúc đầu thì mình rất sợ loại này, vì đội nhạc nào cũng nhảy này, chả biết phải đối phó với chúng nó kiểu gì. Nước nó lội được, cạn nó đi được, mà lại còn bắn được, thậm chí nó còn chở thêm quân bên trong đó được. Thế nhưng sau này nghĩ ra cách thịt được nó bằng mìn gạt rồi, thì mình lại chỉ mong nó đến Củ Chi thật nhiều để còn làm ăn. Ngày đó, người Hoa Kiều sống ở chợ lớn biết tin bộ đội của mình ở Củ Chi đánh được bọn xe M113, thế nên tìm xuống tận Củ Chi đặt hàng liên tục, giống kiểu thu mua sắt vụn thời bây giờ vậy. Linh kiện, máy móc rồi vỏ nhôm, mỗi cái mình bán cũng được từ 10 đến 15 nghìn. Thế là lại có tiền mua gạo, mua mắm, mua thuốc thang cho cả đại đội khoảng 100 người ăn trong một tuần. Ngày đó 10 đến 15 ngàn rất to, nhưng do đông người thế nên mọi thứ cũng tốn. Chính vì thế mà cứ lúc gần hết lương thực là mình lại ra bờ sông ngồi hóng bọn xe lội nước như ngóng mẹ về chợ. Vì nó có đến thì mình mới có sắt vụn bán mà kiếm tiền, chứ không thì cả đội lại đói nhằn răng. Mặc dù thất bại trong các thủ đoạn với những kỹ thuật tiên tiến, tốn tiền tốn của nhất, thế nhưng mục đích của Mỹ vẫn là phải làm sao dọn dẹp được đội du kích của Việt Nam ở dưới Củ Chi. Thế nên nó chưa muốn dừng lại ở đây. Chỉ đen một cái là số này mình đã muốn dừng lại ở đây rồi, vì sợ nó dài quá. Định kể tiếp về chuyện bọn Mỹ còn cho người bò xuống địa đạo để đánh mình và cách mình vặn cổ chúng nó cơ. Thế nhưng mà thôi, đành phải hẹn anh em vào số sau vậy. Nhân tiện đây thì cũng xin cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã ủng hộ cho các nhãn hàng hợp tác cùng Đàm Đạo Lịch Sử trong suốt thời gian qua. Bên nào cũng báo về là hàng bán phà pha, cháy hết cả hàng. Và rất hy vọng mọi người đã từng trải nghiệm các sản phẩm đó thì có thể cho em xin một ít phản hồi, xem nhãn hàng nào phục vụ được, nhãn hàng nào phục vụ chưa tốt, để năm sau em còn rút kinh nghiệm đấy nhá. Vâng, và chương trình Đàm Đạo Lịch Sử ngày hôm nay xin phép được tạm dừng tại đây. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị và các bạn. Và hãy nhớ đăng ký cho kênh Tuấn Tiền Tỷ để em đạt được 1 triệu sub đấy nhá.